Đây, bây giờ là mình hai rồi nè. Đó, cái món này là rất là thích luôn nè. Đóng cái nào nó nổi lên đó là đóng rồi nó nằm ngoài nó bình chạy lên đó đúng không? Không đợi cho máy đó đứng này không? Cái đó được rồi, được, đéo gì. To. Nó chuyên
có xe đạp độ mà. Hay đi bộ vô làm cái chị? Xe đạp. Dạ đâu? Đâu ngoài trước á, đi bộ không được. Ngộ ra lấy xe đạp chạy vô. Chục con này ha. Con đi, thoải mái đi. Làm cái lắm đủ phố này. Đó. Đó, con được á. Con này nặng dữ. Con được á. Đừng cho dính đất dưa. Đó, má. Quá to. Chục con như này là độ má, chiên lên là độ. Thoải mái đó, cà phê. Luôn tay mình luôn. Ừ. Rồi. Dạ. Bóp ngay cho cái mang nó lại. Nhận vô. Đã chưa? Không lấy chưa? Đó. Giờ là tới lúc ăn nhậu thôi, ngưng câu rồi. Mồi mạng nó kệ mẹ nó đi. Quá hấp dẫn. Chiên xù, cuốn bánh tráng. Thì bây giờ là anh em mình dứt nha. Vô. Rồi. Mong thôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Nhớ đăng ký giùm mình nha. Bye. Đây bây giờ là mình phải ăn vậy nè nè. Đó, cái món này là mình rất là thích nha mấy bạn. Cá Đó. lật lên chơi luôn. Đó. Đã chưa? Đâu nghe Ngọc VIP ở Bình Định đi vào Sài Gòn, bây giờ là vô đây ngầu con cá rồi mình rồi chấm vô, đút vô cái mồm coi. Từ cuốn bài bán độ. Quá hấp dẫn mấy bạn ơi. Đó.
Đã chưa? Má ăn vừa thôi nha, ăn hết rồi đúng đâu đó. Ngon. Hủ lan không? Số 1 đó không? Ngon đúng không? Yeah. Yeah, yeah.